Ok, xin chào mọi người. Hôm nay thì mình sẽ chơi một con game mới. Ra thì nó không phải mới mà nó đã ra được 5 năm rồi. Đó là con Divinity. Nếu như mọi người biết đã từng chơi Baldur's Gate 3 thì mọi người sẽ quen thuộc với lối chơi của con game này. Nó giống như con Baldur's Gate 3. Con này thì cùng nhà sản xuất với con Baldur's Gate. Rồi mình vào luôn nhá. Story. Trò này có chơi được nhiều người này. Trong đồ họa cũng đẹp. Explore Classic. Chơi cái nào nhỉ? Cái này đi. Thích công bằng. Thôi, cái này thôi. Cái này thì không có thử thách gì mà chỉ vui và nếu như bạn thích vui và fantasy trải nghiệm. Chắc tôi sẽ thử cái này trước. Tôi sẽ thích qua về con game này. Đây là mình sẽ vào file một người là sorcerer. Trong cái thế giới Levelian này thì có một thứ sức mạnh gọi là tên là sword. Và những người mà sở hữu sức mạnh này thì sẽ được gọi là sorcerer. Thì mình sẽ vào file một sorcerer, đó là một người có một sức mạnh, nguồn sức mạnh. Đây. Red is hoàn tự đỏ. Bạn có thể chọn nhân vật hoặc là tự tạo cho mình. Chọn nhân vật có sẵn và tự tạo cho mình. Ta hiểu. Trông đẹp nhỉ. Hoàn tự đỏ. Spell song. Phù thủy à? À, độc phù thủy. Minh sát là Witch là phù thủy. Minh sát là pháp sư. Bắt tầng lên đội kiểu pháp sư. Nhiều tộc background. Sepile. Đây là một tù nhân à? Nô lệ. Nô lệ à? Kẻ ăn sát. Mình có các thuật là kẻ ăn sát.
tri thức của người xa xưa. Mình cũng có thể chọn build build như thế nào. Đố xí này. Tòa án là gì? Hiệp sĩ Metamod. Đây là kiểu biến hóa. Đây là hai, chắc là hai cái chính của mình. Còn đây là pháp thuật thêm. Linker là xạ thủ à? Roku sát thủ. Shadow Blade. Ui, còn đâu? Người à? Đây là người đúng không? Ifan Penmet. Đây. Quân thập tự trinh à? Peace. Ui. Đây gì? Lost là một nhạc sĩ á? Ngôi sao. Nhiều phết nhờ. Để chọn cái quân quay đây. Phù thủy à? Phim bạn thức dậy và từ ngữ của bạn đặc biệt nhất biến mất. Người lùn. Tộc lùn. Tộc elf. Tộc tiên à? Người này. Có người. Lisa. Có cả thằng lằng này. Undead Tap. Là quỷ lùn. Tộc lùn nhưng mà người lùn nhưng mà đã chết. Còn ai nữa? Hãy được tạo một cái mới gì nào. Đây là không phải, là multiplayer. Fan là gì? Bộ xương à? Beast, quái phận. Tôi nhìn tôi sẽ chọn đây. Nhiều quá nhỉ. Fighter. Chọn cái này đi. Bây giờ bạn là một con sò cô độc. Nhiệm vụ của bạn là Illusion Sun à? Once I was a crusader for the Divine Order. I pledged my life to Lucian the Divine. The war changed everything. He sent me to save the elves I grew up amongst. I arrived too late. Lucian ordered the use of death fog against the Black Ring, annihilating everyone I once knew in the process. Now I'm a mercenary killer, one of the infamous lone wolves. And my next target is none other than Lucian's own son. Tức là ông này đừng làm việc cho Divine Order. Divine Order là một đội chức đứng đầu của cái vùng đất Liefeld lần này.
luôn tìm cách để mà giết người, giết những kẻ là social, tức là những kẻ như mình ấy, những kẻ sở hữu sức mạnh short. Sở hữu sức mạnh short. Tại vì hội developer nghĩ rằng những người sở hữu sức mạnh short là những người thu hút những con quái vật từ một thế giới khác. You are infamous. Bạn là một nỗi hổ thẹn. Chọn người nào bây giờ? Human à? Chọn người à? Tôi đéo thích chọn người lắm. Tôi nghĩ tôi là chọn pháp sư đi. Tôi luôn thích pháp sư. Không chọn con này đâu. Infamous. Repellent thì sao? Tun à? Đây là da mặt à? Ủa, đen đấy! Cho sáng lên. Quay cả trường. Chọn máy luôn. Nó có tóc. À, chọn đấy. Đấy, ok. Đây. Facial feature. Dâu. Ôi, nó dài đấy. Đây, đấy. Reset. Trí công minh cục 2. Thể chất cộng 1. Trí thông minh cộng 2, thể chất cộng 1. Increase ability, khả năng. Đây là lửa, đây là đất, đây là cái gì đấy? Giúp phát hiện kẻ địch và các item. Ok, được rồi. Edit à? Edit cái gì? Human society. Ta lần năm nào? Demon. Quái vật. Sao nhiều này? Cái cứt. Nhiều này thì chọn cái gì? Demon đâu? À, tôi một hai đấy. Có thêm 15% kháng lửa.
Nhưng mà sẽ chịu thêm sát thương từ nước. À thế à? MPT sất giảm Papa liền này. Tát xác định các lựa chọn của bạn và thế giới trong này sẽ phản ứng với bạn như thế nào. Mystic Papa liền. Ok. Chọn nhặt cụ á. Silo. Cái này giống đàn đấy. Không, cái này, tôi thích này. Được cái gì? Controller. Đây là pháp sư à? Pháp sư cầm khiên à? Được đấy. Ok, start game đây. Chọn lâu quá. Rồi, bắt đầu. Một sản phẩm từ La liền từ đẹp phết nhỉ. À đây. It all happened Nó đã like sẵn I đến. knew it would. A single drop of source magic. Một giọt rơi của And súp. like flies to honey, the monsters swarmed. The rabble panicked. The carnage began. Họ sợ. And the magisters pointed their fingers at me, Magister chỉ tay về phía tôi. just as I'd planned. Nhưng tôi đã dự định trước. I was shackled and collared Tôi đã bị bắt and sent to Fort Joy. và được di chuyển đến cảng Joy à? Đây người bị đi, người sẽ I'd lưu come here to sốt đúng kill không? Godwoken, Tôi đến để giết God Woken. but instead I became part of their Nhưng mà story. thay vì thế tôi đã trở thành một phần của câu chuyện của họ. Ôi, mình bị bắt đây à? So, still a bit groggy, are we? Minister. Don't worry. The sedative will wear off soon enough. C1. Cảm thấy chóng mặt, đừng lo lắng, thuốc an thần sẽ hết nhanh thôi. Easy Yep. now. No need to hurry. Không cần Get phải your vội. bearings and report to me upstairs. Tí nó lên báo cáo với tao ở trên lầu. Mình là một sốt sơ đấy, bị bắt đấy. Ôi nhiều thế, Things I cái gì đây? did to complete a contract. Đi thế nào? Đấy, không có hướng dẫn à? Cái gì đây? Nice haircut, Smiley. Tóc đẹp đấy.
So tutorial. How Mr. Monster and move the mouse to rotate the camera. À, dùng chuột dứa để mà quay camera. Rồi, đã hiểu. Đây, quay này à. Bóng đo thu nhỏ camera. Ở đây có cái gì ông ta? Cửa bị khóa. Nhìn chung đẹp phết. Di chuyển vật vật bằng cách ấn vào và di chuyển à? Tự cho đâu? Ủa? Y à? Mở inventory ấn Y này. Hồi sinh đồng minh đã chết. Sót cola không thể mở khóa, tức là cái này nó ngăn chặn sức mạnh của mình, giống trong phim X-Men nhỉ. Không có gì. Vitality máu à? Đây, không, mình đeo kia nên không có. Chắc mình phải tháo cái kia ra. Kéo đi, ra ngoài đi. Ô, vào được. Well, that explains the smell anyway. Trứng á? Cộng 1 năng thể trạng, cộng 1 sức khỏe. Có gì? Làm sao mình mở được? Hay thế. Ở dưới này nó lại cho mình cái này à? Đây đúng không? Đang nhắm tay vào. Shaking her Biết được fluffy con này không? coat, the sheep eyes you balefully, her rectangular eyes like letterboxes to the void. With one sharp hoof, she kicks you right in the shin. Có mất dậy. Đá tôi ạ. Fresh meat. Cả đái. Tự biết nói. Plump. Banded like a chicken's leg too. Đá vào con cừu. À nhầm, chọc vào con cừu. Chọc vào bụng con cừu. Ngửi á. Ngửi con cừu. Vai. Rồi, thả. Did you expect a needle? Không có chìa khóa. Đây, hay thế. Có đứa giấu chìa khóa ở đây ạ. Thằng ngu nào đấy. Ngon. Tìm dê vai. Một lá thư. Lít. Lệnh từ bảo vệ steward important, quan trọng. Ồ.
bạn. Di chuyển các cái hộp đến các cái đĩa. Gì đấy, bánh mì à? Thịt, apple plate, táo, nhiều đồ ăn thế. Lấy này làm gì? Không có gì à? Có cả dao luôn nhon. Nhây 3 đến 4 sát thương à? 160% là sát thương chí mạng. Có thể đâm đằng sau. Đâm đằng sau dành ngay sát thương chí mạng. Có cả durability này, 20/20 này. Độ bền à? Cái này cho đâu? Cánh cửa này được vận hành bởi một cái đĩa đứng trên nó. Đấy, trên này rồi. Rồi, đi thôi. Đẹp. Hiểu rồi. Lấy cái này đây. Vẫn ngồi. Lấy mà. Tách được á? Vai. Đấy này. Let's do it. Đi vào đây. Rồi, đi vào đây. Đó. Đệt. Còn cái gì không ta? Nhầm. Không còn cái gì nữa. Đi. Chạy nhanh. Gấp. Rồi. Cái đó đây. Dầu á? Chưa kịp đọc. Có nhiều đồ. À, cái này có thể sử dụng trong khi đánh kẻ địch nữa đấy. Before you can even touch the lever, you hear a sniff and snort behind you as the snoring Magister mumbles himself awake. One bloodshot eye opens, and then another. Trước khi bạn có thể chạm vào cái cần, bạn nghe thấy cái sụt xịt và nháy đằng sau. Có một thằng Manister ở đây, nó đang ngủ. Wait, you're a sorcerer. What are you doing here, filthy scrounger? Choose your words Mày dám phạm Manister, mày là một sorcerer. To meet a new face. Chọn à? Tại theo năng cũng vẫn đánh nhau này. Tôi thấy thì thằng này là trí tuệ nó cộng 2, nhưng mà thể lực nó chỉ có cộng 1 thôi, mà bây giờ đánh nhau thì có khi thua ấy.
finest persuasion. Thuyết phục à? Đây là thuyết phục này, đây cũng là thuyết phục này. Cười và nói với nó rằng bảo với hắn rằng bạn nghe thử tính từ bên trên, nên là mày nên đi kiểm tra đây. Thuyết phục thành công đấy. Mày Damn. If it's not one thing, it's another. And no way I can trust those fools to deal with any nonsense on their own. Can't leave the prisoner alone, though. He's been nothing but trouble, I hear. Lại thuyết phục tiếp vậy. Đây, trí tuệ, thuyết phục bằng trí tuệ. Nhắc với hắn rằng sự chắc chắn của cái cell, cái lồng à, các tù nhân sẽ không đi đâu cả. Địch. Bạn thuyết phục rất thất bại. Thuyết phục không, cần 2. If it's all the same, I think it's best he comes with me. Some offense intended. You hear that, Emoire? We're taking a walk. Chết bỏ mẹ rồi, bọn tôi đi theo nó à? Keep your hands where I can see them. À đây, bảo thằng này đi theo thôi vậy mình. Slow, sao phải cả slow? Có thể giật điện thông qua nước, hoặc là cái định anh đấy. Trong này có gì này? Hurry it up, sorcerer. We haven't got all day. Nó bảo thằng kia đi theo. Ô, thằng kia nó điên rồi. So much for a peaceful stroll. This, and it won't be me. Sao nó đánh mình? Tao cùng đội với mày mà. Mỗi lần chiến đấu sẽ mất action point AP, mất AB. Nó có thể giành lại sau mỗi vòng. Lượng của bạn sẽ kết thúc khi mà không còn AB. Đây là đến lượng của ai đấy, đây là lượng của tôi sẽ xuất hiện đây rồi. Mình có một cái dao thì đánh với thằng này tụi quân que gì. Đánh nhá. Bây giờ mình ném này thì mình có chết không nhỉ? Chết. Mọ mẹ đi. Hết mẹ rồi. Được, tôi vẫn còn một lượng. Đây là gì? Khối 30 máu à? Sắc cơ băng. Không đánh được. Được. Thằng chó mày này. Ở đây cháy rồi. Đây là gì?
Mình không đánh được nữa kìa. À, trượng. Mẹ đánh ngu vậy nào. Tự này xem nào. Still in cooldown. Đấm nó. Đây là đấm bình thường à. Easy vậy. Rờ. Xem có đồ gì không nào. 25 vàng. Thằng này nó đeo phòng cộ rồi mà vẫn đánh nhỉ. Hóa này. Tụi mình có gì không? Không có gì cả. Chậm rồi. Đi dưới nước à? Rubbish. Yep, anh này chết con mẹ nó cháy đến thui à? Ôi có chìa khóa, ngon quá. Cảm ơn nhé. Chất động. Một cái lọ trống không có gì cả. Cái lọ này nó chưa có gì mà gợi được. Tôi có dung dịch vào đấy. Như chất độc chẳng hạn. Ô, điên à, dậy. Không có gì. Không ngồi đây. Ở đây, từ từ. Vào đây, rồi vào đây. Cái gì đây? Máu à? Đúng không? Nến. Thôi. Máu này, máu điệp này. Nến. À, di chuyển nến vào mấy cái mặn có chất độc thì nó sẽ tạo ra lửa. Tạo ra lửa và nổ cái ấy. Boring. Đây đúng không? Ui. Phải quá không mất máu. Rồi đi. Đến đây đấy. Lấy đi sao No lại không key. dùng. No problem. Không có chìa khóa, không vấn đề gì cả. Cái gì đấy? And I'm back where I started. Nowhere Không to go có but nơi up. nào. Tôi đã về đúng cái nơi bắt đầu. Không có nơi nào khác ngoại trừ đi lên. Tôi đi lên này đi. Yes. Xong đồ mình trong phó này. Gì đấy? Tôi vừa nhận đấy đây. Nó nhận lắm đấy. Từ. Ồ, mình có kết hợp đồ này. Đâu có gì. Tôi nhặt hết mẹ đi. Có gì sau này dùng. Cái gì? Đây là bàn crafting. Mình có thể craft đồ, chế tạo đồ.
Mình có thể đưa vào đây các đồ, sau đấy ấn nút combine thì nó sẽ tạo ra đồ này. Tự làm nào. Steel. Là gì không? Tháo ra mày đi. Cái này để nấu ăn này. Có cả bài à? Empty. Không có gì. Sách không có gì. Ở đây chắc không có gì đâu. Lên đi. Chị ơi, đợi em. Why, you're looking a bit more chipper. Yes. Looks like that collar fits you snugly enough. Nice bit of work, even if I do say so myself. There you are. Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Mẹ thằng Every chó này dog nó has làm to bọn get tôi used to its leash. đao phòng dùng chó ạ. Thì nó mới chết với đao. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. Tất cả mọi người đều phải đăng ký với Magister William. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. Tắc này, lúc này mình có chọn tắc ấy. Mày sẽ tìm thấy khán đa ở phía của con tàu, phía khác của con tàu. Soldier, outlaw, kẻ ngoài phòng pháp luật à? Rồi. Is he? Oh well. Some problems simply sort themselves, don't they? Bảo với thằng bên dưới là đang gặp vấn đề. Magister Petotech à? Thằng lúc đấy bị chết đúng không? Hỏi xem là tại sao mình lại phải đeo cái Why, vòng for my này. peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those source spells of yours? See what happens. Để ngăn chặn sức mạnh của mình. Thôi, Oh, do cho an go toàn. on. I won't hold it against you. Promise. Đéo làm. My, aren't we a meek little lamb? Con cừu nhỏ Perhaps I đi nó mới needn't chết have đã. followed you at all. So let's just Thằng này leave it trông on, con này shall we? trông mạnh đấy. Because to answer your question, what 24 this trên collar 24. does is this. It makes you unable to cast source. For Nó your own khiến cho peace mày of không thể mind, sử of dụng course. sức mạnh. Yours and the whole world's. She frowns and peers at you closely, resting the back of one hand on your forehead and taking your pulse with the other. Delusions such as these are rare but not unheard of. I recommend a cup of mulled wine and another night's sleep. Just take it easy. Take your leave. Đi. Ai đây? Bloody murder. Looks like someone's hit the Hall of Echoes a little early. Ai? Người chết này. Đóng cửa vào. Đóng cửa vào. Mình giết được thằng kia theo cách bựa. Cách đâm lửa sau lưng nhỉ? Junk. Tôi nhận rát ạ. Đóng cửa vào. Đóng cửa vào. Không giết được. Ugly sight, isn't it? Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Void Walker followed the source that did this. Void Walker là các con quái vật đấy. Từ thế giới khác sang bên này thì bọn Divine Order này thì nghĩ rằng do chính mình mới là người kéo bọn kiểu quái vật đến đây.
Tại sao lại I cho was mình on đến nhân duty đây? in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir. You're Mày ngủ one of suốt, the mày có only làm được chuyện này đéo indisputably đâu. innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. Bạn trừ phi là mày đã giết người trong giấc ngủ. Tất nhiên. Finn was killed by Source. If a Magister could do that, there wouldn't be a Magister. Finn đã bị giết bởi bởi sức mạnh sốt của mình ấy. Nếu như Magister có thể làm được như vậy thì đấy không phải It looks Magister. more like a passenger managed to slip their collar. And the rest, well, you listen, bring thanks. I just want... Tao lấy được đồ. Tao giết được bọn này nốt. Ui, phải có mấy đứa trẻ này. Sốt. Đâu là sở hữu sức mạnh của sốt đấy. Tiền. Tôi đã biết tiền này dùng để làm gì. Cháu chả làm gì cả. Không. Ta làm gì đâu. Tao nói gì đâu. His name is Frida. He's waiting for me at home. Ôi, trông chú trông sống bố cháu. Shop meal. Tất cả đều bị Litter à? Con bé này có khả năng làm Litter. There you are. Husband. Chồng. Lost. Ô, tự nhiên mình có vợ này. Tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this loathsome woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. Dạ vừa làm vợ chồng à? How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Đuổi khéo bọn trẻ đi. Yeah, okay, you found me out. Go on and get, and maybe Bà này I'll đuổi sing khéo you bọn trẻ something when đi. I'm good and ready. She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Cô ấy nhìn tôi và cười. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? Lost pursuit. You presume right. Tôi đi. Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel... As quickly as they came, the clouds clear. She smiles as though no... Good luck, Chief. The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. Là một bách khoa đoàn thư. Cranley Huber. À, đang đọc bách khoa đoàn thư của Cranley Huber. Nhìn vào tôi. He reaches out and takes your hand, turning it this way and that, examining it from every angle. Finally, he picks... Fascinating. Tuyệt vời. He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your... Ta đọc sách thôi, anh cứ đọc đi nhá. Ô, I've never dined on any... Well, what Some have big we piece này. here? A fresh face in this stale hell. Let's size you up, shall we? See if you'll do. hãy đăng ký cho mày. Xem mày The cần làm lizard looks gì. you up and down, like a farmer would if all of a sudden he grips you firmly by the chin, with the intent of inspecting your teeth. Nhìn răng tôi. Chế nhạo. There's some discoloration, but I've seen worse. After all, one can't expect to find prime merchandise on a squalid little ship like this. Now then, to business. You will answer me 3 questions. The first, goodness gracious me, what a bore. Off with you. Quite clearly, you wouldn't have done at all. Dạ, trông em này trông xinh đấy.
Ở đây. A broad dwarf sits totally upright on the bench, Người eyes lùn. closed, palms face up on his Tập lùn knees. này. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Listen up, boy. You hear that? Nghe, mày có nghe thấy đéo gì không? Nghe cái gì cơ? Of course. Tàu, còn cái gì nữa? Hỏi xem ông này có biết His gì eyes về snap open. He looks at you and frowns. vụ án trên đầu không? Murder? Ah, that I wouldn't know anything about Không biết it. gì I cả. kill a man. He knows who done it. His daddy. His eyes flutter shut, and he assumes his position of repose once more. Whether they catch Độc me á. is another matter. Ông này But giấu I độc à? want to hide my accomplishments. Có khi ông này làm vậy. A wave of sound washes over you. And then you're Không nghe not gì cả. listening hard enough, mate. Go on. Cho đặc biệt thôi. Unacceptable. I've never dined on anything Nhiều less số than sơ a phết nhỉ. and I don't You one of them? A divine order loyal? They killed the sorcerer, you know. They'll hide the evidence well Mày là enough. một trong số bọn No chúng, mystery. The Defy Order. Những kẻ đã giết Solo. Em đâu vậy đéo đâu. Hồi trước thì em làm cho Defy Order thật đấy. It was one of them. I know it. You put a knuckle in it. I'm trying to concentrate. They don't care about us. We're like cattle to them. Không có gì. One of us will get our own. Đi đâu giờ? À, lại quay lại rồi. Insufferable, surely. Đi đường này được không? What are you trying to hear anyway? Here to register, sir. Good, good. Magister Williams is just about done with the last Đây là passenger. chỗ để đăng ký. You faring okay so far? Anh có ổn không? À, Glad to hear it. You head on in now. Well, William, bây giờ đến đăng ký với thằng William. Standing Gì in đấy? the center of the room, you spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. Bà này đang bị bọn Magister So you admit chia it then? cung vào. You murdered that poor fella. Mày có vẻ mày đã giết thằng kia không? Yes, I did. Ồ, đúng. But of course, that was only the beginning. Bà này như là bà ở đầu game này. Đây mới sẽ bắt đầu She thôi. turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. Có một cái hát mà cuộc sống phải chấm dứt. Good God, the woman's mad. William đây. Magister William đây. You there, sorcerer. Go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her, hands and feet. Đi gọi Magister Siwan. Chúng ta cần thêm một cái vòng cho bà này. Bà này mạnh như thế á? Bây giờ là chọn theo ấy, theo thằng Magister William này hay là chọn theo bà kia? Ở đây hỏi bà đấy trước về cái câu lúc này của bà đấy là có một mạng sống khác cần phải end à? Cần phải kết thúc à? Do stick around for its finale, though, because She reaches for her collar and simply removes it. Mất các bạn vòng rồi. I'm just about to create a scene. Tôi đang chuẩn bị tạo ra một. Subdue her men quickly. If she can't source, the void woken will come. They'll end us all. Nếu như bà ta sử dụng sức mạnh gì đấy gọi bọn Foyutkin đến đây. Đấy, kết thúc tất cả vào thế. She smiles with wicked satisfaction. Precisely.
Chính xác. Cái đéo đấy. Phải cắt cứt. Đéo nào mình chưa kịp làm cái gì đã chết rồi. Uầy. What's happened? Mary Ether. Thời tiết vui vẻ. Rep ăn à? Đồ ăn này. Đấy. Nhưng mà như ở đây mình có đói đúng không? Phần 51 máu này. Ăn được không? Con sung ăn à? Thôi, để sau. Tôi chưa thấy tôi đói. Cái đĩa em đéo gì? Cái gì? Thôi thôi, khỏi cần này. Bánh mì. Tao phải là cái đĩa đấy. Này là bánh mì. Xúc luôn ạ, nhón. Nhiều đồ quá. Tao chết. Ủa, phải cắt cứt. Chết con mẹ nó luôn ạ. Nhìn ra sát. Nếu mà mình đau chết nhỉ. Tên bên à? Quần à? Được mặc quần đó. Quần đâu? Nó được mặc cho mình à? Rồi, có thêm cái quần. Rồi. Hóa rồi. Trước khi tiếp tục thì lên xuống dưới và tìm vũ khí à? Vũ khí đâu? Chói có. Toàn tiền này. Ô, mấy người kia đâu hết rồi? Requisition. Đây là cái gì? Đây là cái độ yêu cầu của bọn nào đấy. Phải cả cướp. Chết con mày nó hết ạ. Đây đi. Chịu quá. Ồ, có thằng kia không chết kìa. Ôi thịt. Intestine à? Ruột à? Ô. Còn đợi chết mẹ rồi. Ô, còn đợi còn sống này. What happened? Must have been the turnips. Sải đe. The lizard's eyes close as he slips into unconsciousness. Bất tỉnh luôn. Quái cặn cứt. Đàn này không nên đạn nó. Namia tiền. You shake the lizard by the shoulders, but you're unable. You shake the lizard by. Dậy. Kéo chữ dậy. Đồ đâu, đồ đâu. In a heap on the floor. His great beard twisted and tangled around him. He is stock still. You can't see if he's living or dead. You hear a faint thud, thud, thud. Vẫn còn sống. The dwarf lies in a heap on the floor. The dwarf lies in. Không có cái gì cả. Không có một vũ khí nào hết. Ôi kìa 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 kìa. Rồi. No,
Not the final dark. Not yet. Không phải bom đồ cuối cùng. It's no use. Your word. The dice roll dark. Không nghe thấy gì cả. Nghe thấy mình. The elf lies motionless, her eyes staring into a nothingness, like death. Nằm bất động luôn. Xem hiện trường cái nhỉ? Nước. Vào đây. Thịt tươi. Thịt tươi. Tiền. Xem thấy bà lúc này chết chưa nào? Chết rồi. Facebook làm mình ăn cắp được. Đi làm nào. The Magister lies on the floor, unconscious and bleeding from a dire. Vẫn còn sống nhưng mà bất tỉnh mẹ. Tôi có chìa khóa nè. Nên là đi đâu? The hatch is blocked. I'll need to find another way. Khóa rồi. Chỗ nào mới mình sống nhà mà chết hết các bạn rồi. Mà đứa trẻ sao? She's breathing normally, but her eyes are wide open, like those of a corpse. Dark, she doesn't stir. Không dậy. Em nằm chân thật quá. Còn ướt. Thịt. Nào tránh nhá, tránh mình cái chỗ cháy này. Không mở được à? Tôi nghĩ là tôi phải vào cái phòng kia. Được. Tôi có chìa khóa thì tự nhiên phải dùng được ở đâu đấy. Vào đây em nào. Không khóa mẹ được. Tôi đi lên mẹ đi. Đéo tìm được cái gì đây. Nên xem có gì không. Lửa chặn đường mẹ rồi. Chó. The hound paws desperately at its snout. It winces as it draws blood from its wet black nose and continues scratching. The dog notices you for the first time and snarls. The hairs on its back prickling as it... Nó được này. It sneezes suddenly and paws at its nose. Can't smell. Can't breathe. Không thở được. Too much sauce. Too much. Quá nhiều sauce rồi. The dog whines and continues paw. Bàn gì đây? Damn. That doesn't bode well. Onwards and upwards. Left control. Tấn công cửa. Cho giáp à? Giáp phép. Cuộn da giấy. Mìn. Thế tượng đếp cho vào đây. Ta hiểu. Đấy này. Cái này mình có rồi. Đi. Journalist. Thank gods! By divine grace, who was that howling? He eyes the collar circling your neck and reaches a hand towards his blade. Ôi đi. Nó cầm dao rồi.
Even if I knew how to rip that thing off, I wouldn't. Some crazy banshee comes screaming through, and now we got void, but... Không thuyết Your phục được. lies end. Đánh thôi. Mình phải đâm sau lưng. Đây là lượn này. Đi ra đằng sau lưng đúng không? 100%, 160% chí mạng. Chơi luôn. Sao lát thế nhỉ? Đéo chết. Đấm. Chết chưa? Bọn nó không đánh mình. Dùng dao thế nào nhỉ? Chưa. Đánh ngu vai. Mất máu không? Sao đánh đau như đánh lắm đấy? Đánh đau như đánh lắm đấy. Đúng bọn mẹ giờ đấy. Đấm. Iconic trong 3 đơn. Nâng các tính năng. Tàu đấy. Master, Raw Master, lò. Ấn chuột phải và chọn HMI. Còn 3 máu. Level 1. Raw Master. Đúng đi. Alexander. Just in case we forget And who you holds thought us Rivellon captive. was flat. Tiền. Sao mà không lấy được cái kiếm của nó nhỉ? Không có gì. Ôi kìa, thế tao sẽ cùng lấy này, thế tao. Sách à? Làm sách thế? Cái gì? Mấy mẹ luôn có bức tranh. Khóa. Thế nên thì đi đâu? Nội sát đầu vào này không có rồi. Đi đường khác. Con chó nha. Đi đường này. Cái gì đấy? Mình đâu rồi? Mình đâu rồi? Ủa? Mình đâu rồi? Bức à? Ta đi nào. À đây. Chụp camera chán quá.
Seliha. Bu này. Bu ở đây thì trải ở đâu? Được camera mẹ. Thế mà nó không biết. Tiền. Bao giờ mình mới ra con tàu đây? Không có gì. Từ từ. Đừng lên vội. Mình xem có đồ gì không đã rồi. Không có gì. Không có gì cả này. Tiếng nói đây. Lên cửa. Lên cửa. Cung. Đó. Táp là lấy dao ra. Cung. Mình lắm đồ thế nhỉ? Không đả. Thì đợi dao hoặc là cung à? Thôi lấy dao. Tôi thích cận chiến hơn. Ô, nỏ. Tôi thấy đáo cân cung đấy. Nỏ thần An Dương Vương. Xem có tiền không? Không có gì. Được. Ô, có một social đang sống này. Mình có thể... Quá. Một thông tin phê lửa. Tiền. Chìa khóa. Nốt. You pass through the door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarrely angular, and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. No. Damn fools record knowledge on a pulp. It catches fire, it turns into must. When the skeleton looks up and notices you for... Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? The skeleton groans and looks back to his book, frantic. Yes, indeed. It's the look of someone that wants to read the bloody book he's holding. Đó là cảnh mà mọi đồng muốn đọc Now, if you're really quite finished, I believe you have lifeboats to flee to. Chính là cái con eo lúc nãy đấy. Phải, chết rồi biến thành bộ xương mà vẫn sống á. Which allowed me to a mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Mặt nạ đã bị cướp bởi phù thủy. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Tức là thằng này nó bị mất cái mặt nạ đây mà nó biến thành bộ xương này à? Indeed, I would say. The skeleton shrugs casually and returns to. Chỗ này đọc sách. Great God! Something's pounding on the hull. Cái gì đấy? The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You recognize the symbol immediately for what it is. A warning of death fog within. Một biểu tượng đỡ vé ở trên cánh cửa. Bạn nhận ra nhanh nó là cái gì? Một lời cảnh báo của Tedford à? You press your palm against the door to open it. The wood feels neither cold nor warm, but simply grey.
The color drains from your hand, and you are left numb. Cứng đơ luôn. Đơ. Bạn chạm vào cánh cửa, nó không lạnh hoặc ấm mà là nó màu bạc. Bạn sẽ bị dính màu à? The moment you touch the door, your belly goes hollow and your skin goes pale. Chất độc con mẹ nó rồi. Để xem bên trong này có gì. Trông cũng đâu có gì đâu, người chết rồi đi. Mình mà chạm vào đấy thì chất độc chết đấy. Máu à? Bên ngay mà. Ôi, Kraken à? Chết mẹ luôn. Cướp. Có gì đây? Không biết đây là cái gì cả mà. Ôi, bắn trâu đéo đây, trông kinh này. Tôi vừa làm cái đó ra. Đọc xong một cái totem. Mỗi lần cái totem nó bắn lửa vào những đối thủ bên cạnh rồi. Ok, có cái gì đây? Bắn lửa. Dimensional. Bắn sấm sét. Hóa ra là stun luôn. À, đau đấy. Để sau đâm vào cái. Luôn. Đã qua chết à? Chết nhanh đấy. Fireball score. Bắn ra lửa. Ui, quái cả cất Kraken ạ. Thôi em không làm gì. Thôi anh ơi. Kéo đấy, bà kia ra. Ôi, cái kéo đấy, đừng. Không sao. Thôi. Nhưng mà trời mưa này mà mấy cái chỗ lửa không đắt à? Tiền. Lấy nhiều tiền vào. Nhìn nó còn lên bờ. Cọ luôn này luôn. Nước này. Pháp. Quá nhiều. Tôi chỉ là những cái cần thiết thôi. Sao tôi lại lấy bức tranh về để tôi kéo ra. Bài này cũng chả để em kéo đi. Mẹ đường rồi.
Chết. Đi lấy thêm đi. Ô. Mày thế, may mà. Nào. Ui. Xong rồi. Chỗ này sao còn lửa này? Đệt. Không có gì. Mẹ mình lên đây làm cái đéo gì? Đệt. Có mấy người đợi đây rồi. Ôi, xem đây anh ơi. Children and dwarfs first, just like the old stories. The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. Như luôn mà chỉ bảo trước. Có máy lúc đấy này. You see those tentacles, kid? It's time for getting the hell out of here. Không nha. You're gonna be the death of us, you hear? Chopper water. Wait, where are the rest? You're going to get... Chúng ta đi chiều những người còn lại đúng không? Không cháu ơi. Không cháu ơi. Xuống dưới đây hả? Còn ai sống đéo đâu? The Magister lies on the floor, unconscious. Còn ai sống ở đâu cháu ơi? Chết hết cả rồi. Đủ má, bọn kia không cho đôi lên đầu à? Tôi phải cứu người. Cứu. Nhưng mà cứu ai giờ? The Magister lies on the floor. Không cứu được. Cái gì đấy? Con AP này. Ô, dùng một phát chết luôn. Mày cứt. Đây là đọc xong là cái totem bắn hộ mình. Châu đéo gì trong cây này. Foil hatching. À không, bọn này foil hatching. Ôi, mình gọi ra con đéo gì đấy? Gọi ra team à? Đội à? Hôm nay thì không có chơi à? Đánh thường. Điếp. Chết luôn. Ô, mấy thằng xanh là bên mình này. Chiêu gì đây? Bằng nữa. Let the games begin. Bách xã ui, sự chuyện à? Chuyện là hay nhỉ? Hy sinh máu á? Trượt á! Đi. Ăn được. Đừng có làm đéo ấy. À. Bắn mẹ vào đồng đội rồi. Xong rồi. Đi thôi các anh ơi, đi thôi. Mình có đồng đội này. Sounds like she needs help. Cho em lên với anh ơi. Tốt thế.
Cái gì đấy? Rơi xuống nước rồi. Định dậy đi. Chúa nói à? Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the void woken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriven. Oriven, tối cao. Tòa án tối cao. Bài biện hót roi. Lừa gì? So the order's right about one thing. We attract Voidwoken. Am I the lone survivor? Ô, mình có đồng đội này. Only one way to find out. Có đi theo mình nhỉ? Ơ? Waypoint à? Tiếp dịch trượt à? À. Nước. Giờ mà mới đầu chơi game ạ. Blackest Wick. Any man who put his likeness in stone is a fool in my book. Blackest Wick. Không có gì. Cái gì màu xanh xanh đây? Ô! Thế mình vẫn bị chưa có sức mạnh của Soso à? Vẫn bị cái vẫn đeo cái vòng này. Has a small mirror in his hands. He holds it up at angles, inspecting his eyes, his chin, the crown of his head. He spots you, and his arms snap to his sides. Butter. Thương lượng à? I'm not supposed to talk to strangers. Why? I guess. Are you a sorcerer? One of those guys that brings the bad void things here. Sorcerer không? Chú có phải người làm ăn Bedford đến đây không? Không cháu ơi. The child looks at you straight on, unafraid. I don't see any source on you or me. I guess they're wrong or crazy. Thằng bé này không phải sorcerer, nhưng mà nó phần bị đeo. No one cares where I go. They know I can't leave the island. It's nicer out here than inside anyway. Đi. Thôi, chắc hôm nay tôi chơi đến đây thôi. Nếu như mọi người thích, mọi người có thể cho mình like và subscribe.
bye.